Và trước khi em chia sẻ về cái nỗi sợ sex của em thì em rất là muốn hỏi chị đã từng bao giờ chị sợ sex chưa? Có. Nếu như nói không là nói dối. Lý do tôi đẻ 2 đứa con rồi. Cảm ơn Durex đã đồng hành cùng Vietcetera trong hành trình cởi mở và khám phá bản thân. Hãy bấm theo dõi và mua hàng chính hãng tại Shopee Mall. Sử dụng code dưới đây để được giảm 15%. Ngoài ra, Durex vừa ra mắt dòng sản phẩm mới Durex Jeans cho cuộc yêu vô lo với chất lượng bạn luôn tin tưởng từ Durex. Hi, xin chào tất cả các bạn đã quay trở lại với Cởi Mở Season 2. Và tập ngày hôm nay của tụi mình á, thì có một người khách mời mà mình thích ơi là thích luôn, thích quá là thích luôn á. Mời được chị là kiểu mình kiểu sướng rơn từ cái lúc mà biết luôn rồi đó. Vậy thì đây là ai đây nè? Rồi khoan, cho chị đáp đất một cái. Mọi người hiểu cảm giác của tôi không? Nói chứ mình được người khác thích mình cũng mê. Mà đôi khi cái điều đó nó làm cho mình bay bổng. Thôi đáp đất rồi. Xin chào tất cả mọi người đến với Cởi Mở Season 2. Có nghĩa là đã có một cái số 1. Dạ đúng rồi. Cái số 1 đó rộn ràng không? Rộn ràng lắm. Hôm nay chị sẽ cố gắng để nó rộn rã. Cỡ cái số 1 nói vậy thôi. Chứ hy vọng rằng là chúng ta sẽ có một tinh thần thật sự cởi mở giống như tên của chương trình, để câu chuyện ở đây nó được bày biện ra một cách chi tiết cụ thể, không có vùng cấm. Để làm gì? Để chúng ta quay ngược trở lại, mỗi người sẽ chăm sóc tốt cái cuộc sống của các bạn với những cái hoạt động mà đôi khi chúng ta cứ phải dán nhãn nó là chuyện cấm hoặc là chuyện tế nhị, nhưng thực ra nó là những cái chuyện rất là quan trọng và cơ bản trong cuộc sống của mình, đúng không? Dạ, và nãy giờ chưa nhắc tên. Và đây là tiến sĩ tâm lý Tô Nhi A. Xin lỗi, tôi lanh quá. Chào các bạn. Mà nhờ như vậy cũng quên mất là hai đứa mình cũng chưa có giới thiệu hai đứa mình là ai luôn á. Dạ vâng, mình là Kỳ Nam và đây là năm nay mọi người ơi, mình đổi tên rồi. Năm nay mình là Minh Trang nha. Mình bỏ cái chính chuyên vậy. Chính chuyên lại vậy em, năm nay em chính chuyên lại dạ. Mọi người có nhớ cái tên không chính chuyên của bạn ấy không? Trang chuối. Vậy thì cho xin là trái chuối. Đó. Ok. Hôm nọ đang ngồi suy nghĩ làm sao để nói chuyện với lại một tiến sĩ tâm lý mà về đề tài tính dục nó được hay và được gần gũi đây, bởi vì nhắc tới tâm lý thì nó có quá nhiều cái để chúng ta phải lo. Thì Nam chợt nhớ lại có một cái giai đoạn là Nam cực kỳ sợ sex. Nó sợ hả em? Dạ sợ luôn. Mà em dùng đúng từ luôn rồi đó, sợ. Dạ sợ. Yeah. Tại vì giống như là sau một cái lần đó em ngủ với người yêu em xong thì ngay sau đó em gặp một cái tai nạn lớn. Và sau đó trong một thời gian rất là dài, mỗi khi mà nghĩ tới chuyện sex, mỗi khi chuẩn bị để làm tình thì cái cảm giác nó quay trở lại, cái sự lo sợ, sự run rẩy, nó làm mình cảm thấy hồi hộp cực kỳ luôn, giống như là mình chuẩn bị đi làm một cái chuyện mà mình không muốn, chứ nó không còn là chuyện sex nữa. Thì mới đầu thì mình cũng chỉ nghĩ là chắc là cảm giác này tâm lý hồi hộp, nhưng nghĩ đi nghĩ lại tại sao lại hồi hộp tới cái độ mà gần như là nó gây cho mình cái ức chế như vậy. Thì mình mới thử sâu chuỗi lại các vấn đề, thì mình nghĩ là những cái cảm giác này nó giống như cái cảm giác mình bị tai nạn hơn là những cái gì nó xảy ra trong quá trình mình làm tình. Thì đó, xong rồi mình đem cái câu chuyện này mới nói với các bạn đồng nghiệp. Thì hóa ra là mỗi bạn cũng có chia sẻ là đã từng có những cái giai đoạn mà họ không cảm thấy thoải mái khi nghĩ tới chuyện tình dục. Và em nghĩ rằng cái đề tài PTSD, tức là có một cái từ tiếng Việt stress sau sang chấn. PTSD là stress sau sang chấn, có nghĩa là cái sự kiện đó nó qua rồi và chính vì điều này cho nên cái người ở bên ngoài á, người ta đôi khi không có thông cảm với những cái nỗi sợ của các bạn đâu. Bởi vì ví dụ bạn nói là hồi đó đó em gặp cái chuyện đó và bây giờ em luôn cảm thấy căng thẳng hoặc là bị cái gì đó, thì một số người ta sẽ nói cái chuyện đó nó qua rồi, sao rảnh vậy, cái chuyện đó nó là quá khứ rồi. Nhưng mà cái đấy là cái thời điểm diễn ra sự việc, nhưng mà những cái dư chấn để người ta cảm thấy khó khăn về tâm lý nó vẫn kéo dài về sau, nếu như mà chúng ta không giải quyết dứt điểm bằng những cái liệu pháp trị liệu hoặc là sự chủ động nhìn nhận lại. Thì cái cụm từ của nó là PTSD, thì nói tiếng Việt, thực ra tiếng Việt thì nó cũng khá là rõ nghĩa rồi đó, là stress sau sang chấn, có nghĩa là cái sang chấn nó đã trải qua rồi, nó đã diễn ra xong rồi, nhưng mà người ta vẫn còn bị cái ảnh hưởng đó về sau, là trường hợp của em. Nhưng mà nó không chỉ đơn giản là trường hợp của anh em không đâu. Và tập ngày em hôm cũng nay bị tai nạn hả? Cái gọi là không gọi là tai nạn lắm đâu, nhưng mà đầu tiên á là để firm lại cho mọi người biết thì tập ngày hôm nay của chúng ta sẽ nói về nỗi sợ sex. Và trước khi em chia sẻ về cái nỗi sợ sex của em thì em rất là muốn hỏi chị đã từng bao giờ chị sợ sex chưa? Có. Nếu như nói không là nói dối. Lý do tôi đẻ 2 đứa con rồi.
Và đây là một cái nỗi sợ khá là phổ biến với nhóm phụ nữ đã lập gia đình, bởi vì chúng ta sẽ có những cái giai đoạn mà cơ thể của chúng ta nó không có đủ sức để nó có thể tải thêm một cái hoạt động nữa mà vốn đó là hoạt động bình thường, đó là hoạt động tình dục trong quan hệ vợ chồng. Điều này nó liên quan đến thai kỳ nè, nó liên quan đến sau sinh, bởi vì sau sinh nó không phải chỉ đơn giản là việc mà chúng ta thay đổi lượng hormone hoặc là cơ thể của chúng ta vừa trải qua một cái kỳ sinh nở, mà nó còn là câu chuyện ảnh hưởng bởi cái gọi là cái sinh hoạt tại thời điểm đó, với con nhỏ, với bỉm sữa, với nhiều vấn đề khác nhau. Thì cái việc mà gần gũi, cái việc quan hệ vợ chồng, cái việc hoạt động tình dục lúc này nó không phải là một cái câu chuyện dễ chịu. Và hầu như phụ nữ, nếu như nói 100% thì phải có số liệu, nhưng mà đây là một cái diễn biến gần như là tự nhiên để mà chúng ta sợ, gọi là sợ sex. Đó là cái lý do mà nếu như mà nói là ở bản thân mình là có. Cái thứ hai là nó cũng liên quan đến những cái dấu ấn không có được tích cực ở thời thơ bé. Để từ đó thì cũng có một cái giai đoạn mà mình không thoải mái với cái việc là, tức là sex ở đây các bạn phải hiểu rằng là nó không chỉ đơn thuần là được hình dung bởi một cái hành động rất là vật lý, đó là cái sự đụng chạm giữa cơ quan sinh dục giữa hai người nha. Các bạn phải hiểu rằng là nó có rất nhiều cấp độ về hành vi sex với nhau, ví dụ như là sự sờ chạm, nó cũng là dấu hiệu rồi đó. Thì có một giai đoạn mà mình không thoải mái với cái điều đó đâu. Đó là cái câu chuyện mà từ cái trải nghiệm của bản thân mình. Nhưng mà nó chỉ là một cái lát cắt rất là nhỏ trong tổng thể một cái bức tranh mà chúng ta bàn về hôm nay. Đó là bức tranh về câu chuyện là sợ sex. Em cũng tin là cũng có rất là nhiều bạn gái có cái có tức là đã từng rơi vào cái trường hợp là họ sợ. Em không phải đồng ý, có thể là mình chưa có số liệu là 100%, nhưng mà chắc chắn luôn. Ví dụ như ở bản thân của Trang, mặc dù bảo rằng là một người làm về giới tính tình dục đi, đúng không, nhưng mà em vẫn đã có những lúc sợ. Em có hai nỗi sợ. Cái đầu tiên em không biết có được gọi là sợ sex hay không, hay là mình sợ việc thân mật với một người nhất định. Tức nghĩa là đúng với cái người đó thì mình lại cảm thấy giống như là không có được. Tại có thể là do mình có cái tổn thương nào đó với họ hồi trước rồi, nên thành ra là mình không muốn gần gũi nữa. Còn cái sợ thứ hai là sợ khi mà physical, tức là cơ thể của mình không đáp ứng được. Giống như chị nói, có rất là nhiều những cái lý do khiến cho chúng ta không muốn quan hệ ở nữ. Như ví dụ như em ở lúc đó thì em cảm thấy mỗi lần quan hệ rất là đau. Nó dẫn tới cái sự sợ hãi. Rất là sợ luôn, kiểu như bây giờ nó đau quá, mình không có cảm thấy có cái gì thích thú nữa. Và khi mà cái cân nặng của em nó hơn bây giờ 10 kg mọi người. Đâu có hơn tôi. Không có hơn tôi mà dám ngồi nói như đúng rồi. Nhưng mà ý là em có cái sự, em nhìn thấy được cái sự thay đổi của mình sau khi mà em giảm cân lại á, thì cái sex life của em nó khác đi. Em có nhu cầu nhiều hơn. Còn cái lúc mà khi em hơi nặng hơn bây giờ thì kiểu như em rất là mệt mỏi á. Hiểu rồi. Lúc nào người em nó cũng không đúng thiệt. Cho nên cái chuyện mập không có đơn thuần là câu chuyện body shaming. Thực ra là chúng ta cũng nên sống lành mạnh. Tôi đang cố gắng, đừng focus tôi. Thì sau khi hai cô gái chia sẻ thì đúng là mình không có cái số liệu 100%. Nhưng mà em có đọc một cái tài liệu thì nó nói là khoảng 10% phụ nữ có cái gọi là cái PTSD với liên quan tới tình dục. Trong khi đối với nam giới thì chỉ có 4%. Nam vừa mới cho chúng ta một cái cứ liệu về một cái con số, nhưng nó chỉ cũng mới là một cái lát cắt về câu chuyện sợ sex là PTSD thôi. Trong khi đó những cái gọi là những cái tổn thương về tâm lý nó có rất nhiều dạng, nó có nhiều chứng khác nhau nữa. Có nghĩa là nó không chỉ là PTSD như vậy thì mới có PTSD thì đã là cái con số đó. Bây giờ mình mở rộng cái bức tranh đó ra thì có thể là câu chuyện nó sẽ rất là nhiều màu sắc và số liệu của nó sẽ lớn hơn rất là nhiều. Chị sẽ không muốn cho mọi người bắt đầu cảm thấy bây giờ sao, bây giờ bày ra một mớ rồi bây giờ thế thì bây giờ chị muốn nói như thế này để câu chuyện của chúng ta nó làm cho các bạn bắt đầu rõ hơn ha. Thứ nhất đó là chúng ta sẽ phải đi nhận diện để giải quyết cái tâm tư của Nam á, khi mà đầu giờ ngay từ đầu năm nói trời ơi, em đã từng có một trải nghiệm như vậy, hoặc là với Trang. Thì cái nguyên nhân của nỗi sợ nó là cái gì? Yes. Và trước khi bước qua phần 2 thì xin cảm ơn nhà tài trợ Durex, thương hiệu số 1 thế giới về bao cao su, đã đồng hành cùng với Cởi Mở. Vì chỉ có sự an toàn, chúng ta mới có được không gian để cởi mở với nhau. Chúng ta sẽ hiểu về mọi chuyện khi chúng ta truy nguyên về nguồn gốc ha.
Cái gì cũng vậy. Ông bà mình nói một câu rất là đơn giản là cái gì nó cũng phải có đầu có đuôi các bạn. Thế thì cái đầu của câu chuyện này là mình phải biết là cái nỗi sợ đó nó khởi phát từ cái điều gì ha. Một vài gạch đầu dòng sau đây để chúng ta có thể định hình được cái nguyên nhân tạo ra nỗi sợ. Bởi vì khi bạn xác định được nguyên nhân thì bạn mới chọn được giải pháp, chứ còn khi xác định sai nguyên nhân thì hệ thống giải pháp là vô nghĩa, đúng không? Trong mọi chuyện thì chúng ta sẽ thấy là ví dụ như với câu chuyện của Nam đi, thì cái nỗi sợ của Nam đó là cái nỗi sợ bởi vì cái tai nạn của em á, nó được não bộ ghi nhận lại một cách đồng bộ bởi cái sự hưng phấn của nhiều vùng thần kinh tại cái thời điểm mà sự việc đó diễn ra. Thế em phải hiểu rằng là não bộ của em nó hưng phấn cùng một lúc ở nhiều điểm để nó ghi nhận tổng hòa một cái hệ thống các thông tin là ok, bạn vừa mới xong một cuộc sex, bạn bị tét cái ạch, bạn bị chấn thương phần nào đó trên cơ thể, và cái chấn thương đó tạo ra những cái nỗi đau rất thật. Có nghĩa là tổng hợp một cái bộ data, và từ đó thì lần sau mặc dù em không hề té nhưng em được gợi nhớ bởi một cái hoạt động sex, thì tự dưng toàn bộ những cái thông tin cũ nó bắt đầu kích thích lại, nó được truy lại, nó được khởi động lại, và từ đó thì em bắt đầu bị đau như là cái việc là em chuẩn bị té. Và chính vì cái sự gợi nhớ này nó làm cho con người ta bắt đầu sợ cái việc, bởi vì lúc này các bạn không nghĩ là các bạn, tức là khi mà chúng ta là người thường mà chúng ta đâu có đi cắt lớp thần kinh của mình cho nên là chúng ta chỉ biết rằng là túm thoải mái nữa. Tôi thực sự cảm thấy căng thẳng, tôi cảm thấy cơ thể của mình nó bắt đầu phát đi những cái tín hiệu về sự an toàn, tôi cảm thấy mỏi mệt, tôi cảm thấy bất an, tôi cảm thấy quá căng thẳng khi tôi phải làm cái việc đó. Và nếu như chúng ta định nghĩa sai chỗ này thì chúng ta lại có thể là không đi giải quyết, và chúng ta cho rằng mối quan hệ giữa mình với đối tác nó có vấn đề. Thế thì lúc này thay vì bạn đi chế ngự cái nỗi sợ thì bạn lại đi cắt đứt mối quan hệ. Đúng không? Và nó sẽ rất tồi tệ khi mà bạn có thêm mối quan hệ mới thì nó vẫn là câu chuyện như vậy, tại vì vốn nó không nằm trên đối tượng mà nó nằm trên hoạt động. Rồi nguyên nhân thứ hai đó là bởi vì người ta đã trải qua những cái trải nghiệm tồi tệ liên quan trực tiếp đến sex. Ví dụ như tôi đã từng bị xâm hại. Và nói cái chuyện này thì nó lại đẻ ra thêm một cái chuyện mới nữa, đó là mình chỉ muốn nói sơ sơ thôi. Thực ra thì những cái con số về trẻ em gái và cả trẻ em trai bị xâm hại ở Việt Nam nó vẫn chưa phải là một con số thật với những gì chúng ta được biết trên truyền thông. Ở đây mình không có ý đổ lỗi cho truyền thông hay là bất cứ cơ quan nào, mà nó liên quan đến câu chuyện là người ta đã không có công khai điều đó. Thực ra bạn muốn biết về một vụ xâm hại thì bạn phải có cái lời khai, bạn phải có chứng cứ. Trong khi đó cái bối cảnh xã hội của chúng ta vẫn là cái câu chuyện mà có rất nhiều vụ bị ém nhẹm vì chính gia đình của nạn nhân. Cho nên là gì? Những cái trải nghiệm rất là tồi tệ trong việc bị xâm hại cơ thể của trẻ em gái, trẻ em trai Việt Nam nó rất là cao. Và chính vì nó cao như vậy cho nên nó chuyển di đến cái hoạt động tình dục khi các bạn ấy trưởng thành. Và cái số lượng này khá đông nha, số lượng này đông lắm. Đó là nguyên nhân thứ hai, tức là tôi đã từng trải qua cái cảm giác bị tấn công khi mà tôi diễn ra cái hoạt động này. Cho nên dù sau này tôi làm điều đó với người yêu tôi rất là an toàn với tôi, nhưng cái sự gợi nhớ lại cái cảm giác đã từng bị tấn công, mà nó còn tồi tệ hơn nữa nếu như những vụ xâm hại đó đứa trẻ ấy không được chăm sóc sức khỏe tinh thần tốt sau cái sự kiện đó, thì nó trở thành một nỗi ám ảnh cả đời, và hầu như người ta không có được cái sự thoải mái và hạnh phúc đối với đối tác. Và dĩ nhiên là đời sống hôn nhân cũng sẽ bị ảnh hưởng bởi cái điều này đó. Một cái nhóm nguyên nhân thứ ba là do cơ thể tại thời điểm đó không có thích nghi, bởi vì bạn muốn tận hưởng được một cái sự dễ chịu của một hoạt động sinh lý bất kỳ nào đó thì cơ thể của bạn phải là ở trong trạng thái lý tưởng. Muốn chạy nhanh thì cơ nó phải khỏe, muốn ăn ngon thì tiêu hóa nó phải không bị rối loạn, đồ kiểu vậy đó. Thì phụ nữ sau sinh hoặc là mới trải qua một cái phẫu thuật, hoặc là tại thời điểm đó người ta không có khỏe, thì bây giờ bắt người ta làm điều đó thì người ta cảm thấy căng thẳng lắm. Có nghĩa là sự căng thẳng đó là sự căng thẳng nhất tại thời điểm đó. Cái này tính ra cũng dễ xử, là chúng ta chỉ cần đình chiến, chúng ta cởi mở, chúng ta phải cởi mở để đình chiến với đối phương thì ok là mình sẽ an toàn. Hoặc là một cái lý do nữa đến từ cái việc đó là định kiến về tư tưởng. Cái này là cái rất mệt, bởi vì sao? Nó không có hình thù gì hết á, mà nó đến từ sự nuôi dạy. Ví dụ một con gái chính chuyên là không có được như vậy, nhưng mà khi lâm trận rồi được không được gì? Đúng rồi. Khi lâm trận rồi cũng phải xé áo xé quần. Khi lâm trận rồi thì cũng phải coi như là đi 72 tư thế. Nhưng mà xong rồi cái tự nhiên người ta bắt đầu bị dính mắc lại với những cái định kiến về văn hóa, về phẩm hạnh. Cái người ta
tự coi thường bản thân mình, và từ đó người ta lại rơi vào một cái thế trong tương lai là hoặc là một cái sự đấu tranh dai dẳng như vậy. Cứ sau một cái cuộc làm tình thì người ta lại bắt đầu có cảm giác hối hận, có cảm giác tự coi rẻ bản thân mình vì mình đã vi phạm những cái chuẩn mực về đạo đức vân vân. Và dạng thứ hai là gì? Là sau một lần rồi sợ luôn. Là sợ luôn, là luôn bị ám ảnh luôn. Thì đó là những cái nguyên nhân mà mình có thể gọi là gạch đầu dòng một cách đại khái trong khuôn khổ của cởi mở ngày hôm nay. Chứ nếu như mà làm tiếp thì thôi mình đợi mình gặp nhau mỗi tháng một số cũng được mọi người. Nhưng mà nói về nguyên nhân như vậy để chúng ta thấy rằng là nếu như mà bạn bắt đầu có những cái tín hiệu về điều này thì bạn phải trả lời được rằng là nó do cái điều gì tạo nên. Bởi vì như mình nói, nguyên nhân thì nó mới cho nhận diện được giải pháp một cách hợp lý. Hợp lý lắm luôn á. Tại vì hôm bữa thì em cũng vì mình chọn cái chủ đề là nỗi sợ, thì hôm bữa đó Trang cũng có post trên group của Trang về cái chuyện là nếu mà các bạn sợ về tình dục thì điều gì làm cho các bạn sợ. Nam có thấy cái post đó giờ Nam vô ngồi rồi Nam có comment không? Dạ, không có comment nhưng mà đọc lén rất nhiều. Trời ơi, chơi đọc lén. Rồi đọc được những cái gì nè? Nè, đầu tiên luôn nha, các bạn sẽ sợ bầu. Nếu mà là cái cặp dị tính là bao sợ bầu luôn, lúc nào cũng sợ có bầu, sợ đang vui quá cái rớt bao, sợ đang vui quá cái rách bao, kiểu vậy. Hai á là sợ bệnh. Sợ bệnh. Và cái thứ ba là một cái sợ mà nó em thấy là ai cũng sợ luôn, trong đó comment là ai cũng sợ. Giống như hồi nãy chị có nói là sợ cảm thấy bản thân của mình không đủ tốt, không giỏi, shaming chính mình, cảm thấy người của mình nó không có đẹp, kiểu mông không to, ngực không to, eo không nhỏ. Đó chuyện nó gặp rất là nhiều. Còn đối với lại các bạn nam thì sẽ sợ là sợ dương vật của mình không đủ dài. Đó, sợ rằng là Nam có like cái comment đó. Vì cái gì? Vì nó đúng trải nghiệm hay là vì cái gì? Vì đã từng gặp những giữa người một rừng comment, tại sao không like cái comment khác? Thì tại giữa một rừng comment nó liên quan tới phụ nữ thì có một cái comment nó rất là liên quan tới con trai. Đơn giản lắm, nhỏ lái liền. Tại vì thiệt quá đúng không? Thật quá. Và cũng đã từng gặp một số trường hợp những cái bạn mà mình hẹn hò, họ có một cái năng lượng tỏa ra nó không được mạnh mẽ, không được tự tin, và có vẻ hơi né tránh những cái chuyện đó cho nhiều. Tại vì vậy á, tại vì nó không được như vậy. Chị nghĩ là phải mấy chục số cởi mở nữa đó. Chị ơi, em nói 3 năm rồi chị. Tại vì như vậy nè 3 năm rồi mà vẫn còn cái comment đó giận ghê. Tại vì như vậy với như vậy thì nhìn vô là vấn đề về kích thước đúng không? Nhưng các bạn quên rằng là nó còn liên quan đến chức năng nữa. Ủa, nó như vậy nhưng mà nếu như chức năng nó không đảm bảo thì làm sao nó qua được cái thằng như vậy? Mà thôi chuyện đó bữa nó khác nói. Dạ. Mà trời ơi, em nghĩ sao hay là mời tôi nha, từ nay hết nguyên season luôn. Tại vì khỏe quá, mình mớm thôi, tụi mình chỉ mớm thôi, xong có người mình cởi, có người mở hết cho mình luôn. Rồi khoan, còn cái gì sợ nữa không? Sợ thời gian là quan hệ không đủ lâu. Ngay cả dù là nam hay nữ hay là bất kỳ giới tính gì thì đều bị thêm một cái là sợ là nhiều hiệp. Có những bạn nói là sợ 4-5 hiệp làm không nổi. Là cái điều này thật sự mà nói là do chính cái tiêu thụ quá nhiều văn hóa phẩm porn nó không được chọn lọc. Mà Nam và Trang đã từng có một cái webinar nói về cái chuyện là những điều mà phim heo dạy cho bạn không có được đúng. Thì các bạn có thể search cái chuyện này trên các phương tiện truyền thông. Yes, hoặc là mấy bạn có thể lên Sex Edu by Trang, mình đã làm rất là nhiều về cái vấn đề này luôn. Và ngay cả chỉ với hồi xưa em có phỏng vấn một bạn mà ngày xưa bạn đã từng làm trợ lý để mà sản xuất phim porn ở bên Nhật. Thì bạn nói là ví dụ như là một cái bộ phim khoảng tầm 1,5 tiếng 2 tiếng đi, là người ta quay 2 ngày lận chứ không phải người ta quay 1 ngày đâu. Tính ra quay 2 ngày là diễn viên chuyên nghiệp đó. Đúng rồi, nhưng mà ý là người ta thật sự là không có như các bạn nghĩ là kiểu cứ hùng hục liên tục 2 tiếng đâu. Người ta phải có những cái khoảng nghỉ nhất định nữa. Đó. Tức là nếu mà cái nguyên nhân nỗi sợ của mình đến từ chuyện sinh lý thì nhiều khi nó là một cái sự tưởng tượng. Ê, nó nghe nè, đến bây từ giờ cái sự thiếu kiến thức. Sau khi bà Trang bà chia sẻ cái cái post của bà, tôi có cảm giác là tôi phải nói 1 tháng tôi mới đã nư á ta. Dạ rồi. Tại vì các bạn biết không, mặc dù ban nãy là mình có gạch đầu dòng cho các bạn 5-6 cái gạch đầu dòng về nguyên nhân, nhưng mà với một cái chia sẻ rất là thật được ghi nhận từ cộng đồng mà bạn Trang bạn vừa mới nói đó, thì chúng ta lại nhận ra rằng là nó có những cái kiểu sợ mà nó không phải đi từ chấn thương tâm lý. Nó không có đi từ một trải nghiệm tồi tệ đã trải qua, mà nó đi từ cái định kiến của các bạn về chuyện sex. Tức là bạn đưa ra chuẩn mực cho chuyện đó là ví dụ dài là phải 1,5 tấc, thời gian là phải 1,5 tiếng.
rồi coi như là phải thế này thế kia, nhưng mà đến mà bạn thì bạn không có đáp ứng được điều đó. Cái tự nhiên bạn sợ hãi, trong khi bạn quên rằng là cái câu chuyện tình dục là câu chuyện từ hai phía nha các bạn. Mình nói một cách rất là khoa học nè, đó là mọi mối quan hệ nó thành hay nó bại, nó chất lượng hay không chất lượng, nó phải được xác lập bởi hai bên. Cái tiêu chuẩn của hai bên nó phải match được với nhau thì mới thành công. Chứ bây giờ bạn bạn siêu chuyên nghiệp nhưng bên kia nó không cần sự chuyên nghiệp của bạn, đúng, thì vẫn thất bại. Kiểu như vậy. Thế thì chúng ta chưa xác định được đối tác của chúng ta là ai thì chúng ta không nên tự nuôi dưỡng một cái mặc định như vậy để rồi mình chưa lâm trận nữa mình đã sợ hãi rồi. Chưa làm nữa sợ rồi là sao? Công nhận luôn chị. Ví dụ nha, em đã từng được nhận rất nhiều chia sẻ, và ngay cả bản thân của em cũng đã từng là người như thế luôn. Tức nghĩa là hồi xưa lúc còn nhỏ, khi mình chưa có được biết gì về tình dục á, ngay cả cái việc mà người ta nói rằng đó là sẽ có blow job á, người nữ sẽ blow job cho người nam, hoặc là người nam thì xuống dưới oral sex cho người nữ. Em đã từng nghĩ cái đó yêu like kiểu vậy đó. Rất là nhiều bạn nghĩ rằng đó nó không có, các bạn cảm thấy mình không được chính chuyên như chị hồi nãy. Đúng rồi, không được chính chuyên nếu như mình làm những hành động đó. Hay ví dụ như một số những bạn nam không muốn oral sex thì bạn cảm thấy là mất đi cái sự tự tôn của các bạn khi bước xuống húp sờ cho người nữ. Đó. Wow, chuyện này phức tạp nha các bạn. Thực ra nghe thì chính vì phức tạp như vậy cho nên nói tới nó luôn, cái tự nhiên tôi vẫn quay về vị trí của phụ huynh đó. Tôi thương phụ huynh Việt Nam ghê á. Tại vì những cái chuyện này tôi thề các bạn luôn á, chắc được 1% phụ huynh dám nói với con mình. Tại vì sao? Tại vì ngay cả cái chuyện sơ đẳng nhất về giáo dục giới tính phụ huynh còn đã không cởi mở nữa. Thế thì bây giờ quay trở lại, chốt lại ở chỗ này cái nha, mình chỉ muốn nói một cái điều như thế này nè, là thật sự cái việc này nếu như mà bạn không đối thoại thì bạn không bao giờ tìm được cái nút để mở. Và có hai cái gọi là có hai cái tiêu điểm để các bạn phải thực sự đối thoại nghiêm túc nha. Mình đang nói câu chuyện này dựa trên tinh thần nghiêm túc để chúng ta có một cái cuộc sống chất lượng. Là bạn đối thoại với bản thân. Một cái nỗi sợ sex và không tận hưởng được cái gọi là cái hoạt động tình dục một cách chất lượng đó là bởi vì bạn cũng chưa bao giờ tự hỏi chính mình là mình muốn cái gì luôn. Mà điều này nó rất là dễ rơi vào nữ giới, bởi vì nữ giới bị định kiến về phẩm hạnh khi mà chúng ta trưởng thành từ phong nền văn hóa Á Đông. Mình không nói văn hóa phương Đông nó tệ, nhưng mỗi nền văn hóa nó có cái đặc thù của nó, và đặc thù văn hóa phương Đông ở đó nó triệt tiêu rất là nhiều cái sự thụ hưởng về gọi là về bản năng của con người nói chung, chứ không phải của phụ nữ đâu. Dĩ nhiên là có lý do của lịch sử để người ta làm điều này, nhưng mà rõ ràng nó tạo ra một cái gọi là một cái phong cách sống như vậy để rồi các bạn gạt bỏ chính mình. Và vì bạn gạt bỏ chính mình cho nên chính bạn cũng không biết là mình giỏi chỗ nào, mình dở cái gì, mình cần cập nhật thêm cái gì. Nhưng mà lâm trận thì vẫn phải lâm, có chồng thì vẫn phải có người yêu thì vẫn phải có, tình dục thì vẫn phải diễn ra. Thế thì chúng ta vẫn phải làm một điều mà chúng ta không hiểu về nó ở bản thân mình, thì chắc chắn bạn sợ là chuyện lúc này buộc phải sợ. Lúc này đứa nào nó không sợ là con gì rồi, không phải con người là phải sợ. Và thứ hai là đối thoại với đối tác, thì điều này nó lại rất hiếm diễn ra, đặc biệt trong những mối quan hệ gọi là sao ta, chính thống. Chính thống có nghĩa là gì nè, cô vợ ít khi nói điều đó với ông chồng, mà ông chồng cũng nổi điên lắm, có thể đi nói với rất nhiều người phụ nữ bên ngoài những cái câu cợt nhã về tình dục, nhưng không bao giờ đối thoại nghiêm túc với vợ mình. Ủa chơi vậy ai chơi cho lại mấy bạn, đúng không? Cho nên mình nghĩ rằng là phải thực sự cởi mở thiệt á. Cái từ cởi mở, ủa sao tự nhiên bây giờ tôi thích cái từ này vậy ta? Nhưng nếu như mà mình không cởi mở với chính mình á, và mình không cởi mở với đối tác, thì chúng ta sẽ không có thực sự gọi là làm sáng rõ với nhau những cái điều. Ví dụ như hồi nãy Nam với lại Trang nói vụ kích thước đi. Thực ra bạn không đối thoại với đối phương, sao bạn biết là thực ra cái kích thước 9cm của 90cm của bạn nó vẫn làm cho người ta dễ chịu. 90cm là cái bạn sorry. Không, ủa khoan, đúng rồi 9cm thôi các bạn, mình bị lộn, mình bị nhầm. 90mm. Và em muốn tiếp nối cái tứ rất là hay của cô Tonya, đó là đầu tiên là phải hiểu mình. Bởi vì cái chuyện hiểu mình là một trong số những cái chủ đề lớn mà season 2 của Cởi Mở sẽ theo đuổi rất là nhiều. Đầu tiên là phải hiểu mình đã. Sau khi hiểu mình thì chúng ta sẽ tìm cách để thể hiện cái chuyện đó ra bằng một cách nào đó. Vũ trụ ship tôi lại với Cởi Mở rồi. Mình phải thể hiện chuyện đó ra như thế nào, và cuối cùng là làm sao để vượt khó để chúng ta tiến tới việc vượt sướng. Ê, chị thích cái từ vượt khó của em. Tại vì sẽ khó các bạn. Các bạn phải hiểu giùm mình một điều rằng là cái giá trị của hoạt động tình dục của con người nó khác với con vật ở cái chỗ đó là chúng ta phải làm điều đó dựa trên ý thức xã hội.
cái bản năng tình dục của con vật nó rất là khác, bởi vì nó không cần đòi hỏi cái sự gắn kết, nó cũng không cần đòi hỏi là thông qua hoạt động tình dục người ta sẽ phát triển như thế nào. Cái con vật nó không có nhu cầu đó, con vật nó hoàn toàn tình dục là bản năng. Nhưng con người tình dục được coi là một trong những hoạt động cơ bản để người ta yêu bản thân mình hơn. Thông qua điều đó người ta gắn bó với cuộc đời này hơn, thông qua điều đó người ta xây dựng được mối quan hệ chất lượng thông qua điều đó. Như vậy thì nếu như mà không vượt khó thì không được, bởi vì việc đó nó khó mà bạn không ý thức được rằng là mình phải có một cái sự nâng chất từ kiến thức cho đến kỹ năng về điều này thì khó lắm nha, nên vượt khó. Chính xác. Và khi mà chúng ta nói về cái chuyện phải hiểu mình rồi phải có nâng cấp kiến thức thì đôi khi cái cuộc nói chuyện đó nó lại là phải nói chuyện với chính mình. Nhưng mà em phải nói là em rất là thích những cái chia sẻ của chị Tô Nha và anh em vừa rồi, và nó cũng là những cái câu chuyện mà tụi mình đã nói đi nói lại từ rất là nhiều những cái tập trước hay là season trước luôn, là việc mà các bạn phải có khả năng trao đổi với chính mình đó. Nhưng mà em thấy đó là một kỹ năng mềm mấy chị, mà gần như là không phải ai cũng làm được. Đúng rồi em, không tại vì tại vì phải được định hình bởi tác động giáo dục. Dạ. Nói hồi phụ huynh chắc hờn tôi dữ lắm, mà chắc phụ huynh không coi chương trình này đâu ha. Dạ, có chương trình này Gen Z ha. Dạ, tại vì phụ huynh, ví dụ như mình nói phụ huynh đừng hờn, nhưng mà rõ ràng không nói sơ sơ thôi. Tại vì chúng ta cũng thiếu hụt rất là nhiều các phương thức giáo dục để chúng ta được hướng dẫn cái cách hiểu mình từ bé. Trong các gia đình với cái đặc thù giáo dục của Việt Nam nói riêng và các nước phương Đông nói chung thì đứa trẻ sẽ được tuân theo các mệnh lệnh xếp đặt sẵn, và người lớn cũng thường không dành những cái câu hỏi theo kiểu như là con cảm thấy thế nào, con có hài lòng với điều này không, nếu như tình huống này xảy ra thì con lựa chọn cái gì, vì sao con lựa chọn điều đó, để đứa trẻ nó tự đối thoại với nó rồi nó mới đưa ra câu trả lời. Thì cái cơ hội này thường nó không có nhiều lắm, nhưng mà ơn trời nó đang thay đổi. Ơn trời là cộng đồng chúng ta đang thay đổi dần dần điều này trong các gia đình trẻ và có kiến thức. Và nói đến chuyện mà những cái chuyện gia đình thì thôi cũng phải nói lên một cái chuyện là đã từng có những cái trường hợp là khi bé mình vô tình mình thấy cái hoạt động tình dục, và cái não mình khi đó tiếp thu nó một cách rất là lệch lạc, chúng ta không có kiến thức để mà chúng ta process cái trải nghiệm đó. Cảm ơn Nam đã nhắc cái điều này, bởi vì chị đã từng nhận một ca như vậy. Có nghĩa là nó rất là xui nó rất là xui cho các bạn đó khi mà các bạn đó chứng kiến cái điều này vào đúng một cái giai đoạn rất là nhạy cảm. Nó liên quan đến một cái chứng mà người ta gọi là mặc cảm Oedip. Mặc cảm Oedip là một cái khái niệm mà các bạn có thể tìm hiểu nhiều hơn ở trong khoa học tâm lý. Nó nói về cái câu chuyện là các cái gắn kết giữa trẻ em trai, trẻ em gái với bố và mẹ của mình. Thì mình đã từng phải đón nhận tâm tình của một bạn khi mà bạn chia sẻ là lúc mà bạn 8-9 tuổi, bạn đó là một bạn trai. Và bạn do cái gì đó không biết, nhưng đại loại là bạn phải ngủ chung với ba mẹ. Và bạn chứng kiến được trọn vẹn một cái cuộc làm tình của ba và mẹ mình. Từ đó bạn nảy sinh ra rất nhiều sự hỗn loạn trong tâm lý. Thứ nhất đó là bạn thù ghét ba mình. Và cái sự thù ghét này bạn không lý giải được nguyên nhân, bạn chỉ biết là bạn luôn có xu hướng chống đối về mặt hành vi với ba trong mọi quyết định. Thì nó liên quan đến mặc cảm Oedip và cái gắn kết trong cái câu chuyện giữa trẻ trai trẻ gái với bố mẹ. Và cái thứ hai là bạn ghê sợ từ cái việc là bạn không cảm thấy tích cực với điều đó, thì bạn ghê sợ cái việc làm tình. Và khi mà bạn trưởng thành á, thì thứ nhất là có nghĩa là khi mà bạn bắt đầu tiếp cận với bạn gái của mình thì hầu như mọi chuyện dừng lại. Và những bạn gái lúc này người ta không hiểu được lịch sử vấn đề. Người ta sẽ chỉ có đưa ra một kết luận là bạn này yếu sinh lý thôi. Nhưng mà bạn này nói thật sự không phải là em yếu sinh lý, bởi vì em đã còn chưa làm gì nữa mà sao mà yếu với mạnh. Mà chỉ là một cái sự gọi là khắc chế ngay từ trong não bộ và hoạt động của bạn để bạn không muốn tiếp tục. Và từ đó dẫn đến rất nhiều mối quan hệ của bạn này nó đều gãy đổ từ những ngày rất là sớm, và bạn không có một mối quan hệ chất lượng. Cái thứ hai là bạn không hiểu vấn đề nên bạn có nghĩa là trong mọi sự thăm khám về mặt cơ thể thì bạn thấy chức năng của bạn bình thường, và bạn hoài nghi chính mình. Đó, những cái điều đó nó làm cho chúng ta thấy là có những cái rối loạn liên quan đến hoạt động tình dục. Nó đa dạng, nó nhiều màu sắc lắm. Cho nên vẫn phải nhấn mạnh một câu ở chỗ này. Tóm lại một điều, nếu bạn cảm thấy rằng mình có những dấu hiệu đó, có dấu hiệu của sự không sẵn sàng, có dấu hiệu của sự đau khổ, có dấu hiệu của cái việc đó là rõ ràng là mình luôn bất an với hoạt động tình dục, hoặc là khi mà mình bắt đầu phải làm cái điều này mà mình không có gọi là không có tập trung vào điều đó, không cảm thụ được một cách trọn vẹn cái hoạt động đó, thì đó là những tín hiệu cho thấy là bạn cần phải ngồi xuống để bắt đầu đi tìm nguồn gốc của vấn đề bằng một cuộc nói chuyện với chính mình, hoặc là tốt hơn thì bạn có thể đi tìm chuyên gia để có thể truy nguyên lại nguồn gốc, và từ đó chúng ta sẽ chọn giải pháp. Vâng. Vậy thì tóm lại cho phần 2 thì hiểu biết, kiến thức
sẽ cho mình cái khả năng nhận diện những cái điểm kích thích khiến cho mình có cái sự lo sợ, cũng như là mình giúp mình biết được mình có vấn đề gì để chúng ta cùng nhau gỡ. Vậy thì coi như là coi tới phần khó rồi, giờ làm sao để vượt cái khó mình tới sướng, thì chúng ta sẽ tới phần 3, True Pleasure. Ok, vậy thì thôi giờ hỏi nhau một câu để khơi mào đi, là làm sao để thoát sợ. Thì thôi cho em bắt đầu trước đi. Thì đối với cái câu chuyện của em, thì em nhận ra là cái sự sợ hãi của em nó đến từ cho rằng cơ thể mình không đủ khỏe mạnh, và cho là những cái chấn thương nó sẽ dễ dàng xảy ra. Thì thành ra là em đối diện với chuyện đó bằng cách là mình biết là mình yếu ở chỗ nào, đi tập chỗ đó. Tập gym à? Dạ, tập cho cơ thể mình khỏe lên nè, lấy lại cái chức năng cử động, di chuyển của cơ thể hậu cái tai nạn đó một cách gọi là hoàn thiện nhất. Cũng như là mỗi khi mà cảm giác là mình đang có cái nỗi lo âu thì sẽ phải check in với bản thân coi là cái nỗi lo âu này nó đến từ đâu. Nó đến từ cái sự có thật của cơ thể lúc đó là mình đang không khỏe, đang bệnh, hay nó đến từ một cái nỗi lo vô hình. Thì mình sẽ có những cái bài tập, những cái biện pháp để cho giảm thiểu cái sự căng thẳng nó đi. Thì dần dần thì em vượt qua được một chút xíu cái PTSD đó của mình. Và tất cả đều phải đến từ cái chuyện là em biết được tại sao em sợ và em giải quyết nó, chứ không phải mà tự động viên tinh thần của mình về mặt tinh thần nhưng không có một cái hành động gì cụ thể về nó hết. Vậy thì hồi nãy mình có rất là nhiều những cái điểm trigger, những cái điểm để mà dẫn tới cái nỗi sợ, thì chúng ta có lẽ là nên thử coi là đi qua từng điểm coi là mình có cái cách nào để giải quyết nó hay không. Thì ví dụ như đối với những bạn mà đã từng có những cái trải nghiệm về tình dục không được tích cực thì chúng ta phải làm gì? Có cái cách nào để bắt đầu từ cái khu rừng rất là đen đúa xấu xa đó mình tìm được một cái ánh sáng để mình bắt đầu mình đi ra không? Dạ, dù ở trong rừng cũng phát quang được mà các bạn. Nhưng mà hôm bữa em post đó thì em có post hết câu chuyện không? Có nghĩa là em có hỏi người ta rằng là các bạn sợ cái gì, rồi em có thêm cho người ta câu hỏi là rồi các bạn làm thế nào để vượt qua nỗi sợ không? Giờ thu thập thông tin từ cộng đồng trước nè. Dạ không ạ. Trời, chơi kỳ, chơi gì chơi khảo sát có một nửa. Trời ơi, để bắt một nửa còn lại bác chị. Bởi vì mọi bác người chị không, tại ỷ hôm nay có Tô Nhi. Đúng rồi. Nhưng mà trước khi á, để chị Tô Nha gọi là chia sẻ thì em thấy nha, bây giờ đối với anh em á là anh sẽ quay ngược lại tập gym để đúng, ít nhất là anh dám đối mặt với vấn đề. Đúng rồi. Nhưng ví dụ như là em lại hay có một cái bệnh, đó là em thường không tha thứ cho bản thân của mình á. Đó là em rất là hà khắc với chính mình luôn. Đó là khi mà em gặp một vấn đề gì đó, ngay cả ví dụ như khi mà em sợ sex đi, thì em sẽ kiểu đặt câu hỏi là is this my problem? Like, đây là vấn đề của tôi hả? Đây là do tôi, tại vì tôi không đủ tốt, hay là những cái chuyện như vậy. Và em thấy cái chuyện này nó cũng xảy ra ở rất nhiều người khác nữa, và nhất là mấy bạn nữ. Và em rất thích cái câu hồi nãy chị nói luôn, đó là khi mà chúng ta sợ thì chúng ta lại quyết định là cắt đứt cái mối quan hệ đó và bước vào mối quan hệ mới. Thì đó là cái mà em đã từng gặp, đã từng bị, và cũng rất là nhiều bạn đã quyết định lựa chọn cái đó là lựa chọn cái quyết định đó khi gặp bất kỳ một vấn đề gì, tức là cứ chia tay. Kiểu thôi em thấy cái này không ổn mà thôi chia tay đi, kiểu vậy. Thì đó chính là em đó. Em là kiểu em sợ và em rất là không tha thứ cho chính mình. Vậy thì ở hai cái case của tụi em như vậy nè, thì chị Tô Nha có cái lời khuyên gì cho chúng em và tất cả các bạn ở trên Cởi Mở hay không ạ? Mới có 2 case thôi đó, mới có 2 thôi. Rồi sao em tiếp luôn đi, rồi chị làm một lần luôn. Rồi ok, vậy thì trên cái tinh thần là cái sự hà khắc của bản thân, không tha thứ cho chính mình, thì nó cũng có cái sự đổ lỗi cho chính mình nữa. Thì là trong cái buổi mà em đi vòng vòng em nói chuyện với mọi người để lấy cái thông tin về cái hôm nay, thì có 2 bạn chia sẻ như vậy nè. Một bạn thì là có một cái trải nghiệm là đi làm trong tuần lễ đầu tiên bị quấy rối tình dục, bị buông những cái lời rất là bẩn thỉu để quấy rối. Rồi một bạn khác thì đi hẹn hò, thì bạn là con trai, thì trong cái ngày đầu tiên đi hẹn hò thì người kia luôn luôn sàm sỡ bạn rất nhiều. Và bạn về nhà bạn hỏi, bạn mang một cái tâm trạng là không biết hôm đó mình ăn mặc như thế nào để người ta có những hành động sàm sỡ như vậy. Bữa đó em mặc đồ rất kín đáo mà anh nam, là một. Còn cái bạn mà gặp cái chuyện là bị quấy rối tình dục đó, thì bạn tự hỏi chính bản thân bạn là ủa mình làm cái gì mà sao mình đi đâu cũng bị người ta quấy rối. Tức là luôn luôn bắt đầu từ chuyện mình làm cái gì. Nhưng mà thật sự là trong cả 2 câu chuyện và trong rất nhiều câu chuyện tương đồng,
bạn không làm gì hết, bạn không sai, bạn mặc đồ rất bình thường, bạn cử chỉ hành động là chính bạn, nhưng mà bạn có những cái trải nghiệm rất là tiêu cực và bị động như vậy, thì chúng ta phải thấy có cái câu chuyện là tự hà khắc, tự đổ lỗi cho bản thân mình, nó cũng là một số những cái nguyên nhân rất là phổ biến. Đúng rồi, u là trời. Với cái mô tả của Trang nè, của Nam nè, và những cái người bạn mà hai bạn ấy gặp á, thì mọi người sẽ thấy rằng là nó không nằm ở cái chuyện giải quyết từ cái đoạn là từ cái cửa phòng leo lên cái giường, cái nệm, cởi đồ, mặc đồ là có thể giải quyết được câu chuyện này. Mà thực tế nó là cả một cái bức tranh rất là đồ sộ. Cái đồ sộ đầu tiên nè, đó là việc mà bạn đã được nuôi dạy như thế nào về câu chuyện sex. Bởi vì á, có những cái nỗi sợ như mình nói mà nó liên quan đến định kiến, nó liên quan đến những cái giá trị về phẩm hạnh mà bạn đã tự mặc định cho bản thân mình trong cái bối cảnh nuôi dạy của bạn, kiểu như vậy. Trời, mọi người có nhớ là cách đây vài năm hả, là cái vụ mà coi như là dẫn người yêu đi mua đồ lót, cái nó mua đồ ren màu đỏ, cái về chia tay đó. Ủa cái gì? Tại vì sao bị mặc định là gì? Dâm đảng. Ủa là sao? Kiểu như thế. Thì ở đây mình không nói chuyện ai đúng ai sai, nhưng mà mình muốn nói rằng là có những cái trở ngại, có những cái khó khăn, nó không có đến từ cái hoạt động chính đó, mà nó đến từ cái yếu tố đổ nền. Là cái background bạn lớn lên, bạn được cung cấp cái thông tin gì về điều đó để mình bắt đầu có những cái nhận định sai lệch. Cái thứ hai, mình rất là thích cái gọi là cái sự đau khổ của hai cái nhân vật mà Nam vừa mới chia sẻ. Thì nó lại là một câu chuyện tổng thể khác, đó là yếu tố về câu chuyện đó là phân tích và giải quyết vấn đề. Nó có một cái nhóm năng lực mà chúng ta hay gọi tên các bạn sinh viên trong trường kiểu gì cũng được học môn này, 3 tín chỉ, rớt đóng mấy triệu học lại á, là rớt 4 lần. Rồi rớt 4 lần là thật cấp bằng giáo sư cho em luôn. Kỹ năng giải quyết vấn đề. Thì mọi vấn đề trong câu chuyện xung đột hoặc là nảy sinh mà cần được giải quyết á, thì người ta phải luôn bắt đầu từ một cái câu hỏi. Bạn sai mệnh đề hỏi là bạn sai vấn đề. Ví dụ nếu như bạn có hỏi là mình đã làm gì là coi như bạn xong rồi, là bạn sai rồi. Hoặc ngược lại, bên kia đã làm gì là coi như bạn bắt đầu có yếu tố đổ lỗi rồi. Mà chúng ta phải đặt ra câu hỏi là chuyện gì đã xảy ra. Nghĩa là bạn không có đặt một mệnh đề để ở đó bạn đem một con người ra để bạn phân tích mang yếu tố cá nhân, mà chúng ta trả câu chuyện về thực tế. Nhưng mà thông thường á, với câu chuyện sex này nè, với một cái nỗi hoảng sợ cực độ, thì thông thường chúng ta hay phải tìm được một đối tượng để chúng ta đẩy câu chuyện vào. Thì thông thường các bạn sẽ với cái gọi là với cái yếu tố nuôi dạy, với nhận thức, với những cái định kiến là phải mặc hở hang thì mới bị sàm sỡ, phải mặc hở hang thì mới bị quấy rối, thì các bạn hay tự mình đã làm gì, mình có làm gì đâu, là mình thôi, là kiểu như vậy. Rồi những cái vấn đề khác, ví dụ như là mình thích chỗ này, bây giờ đi vào giải pháp nè, bây giờ giải pháp nào cho từng cái câu chuyện. Đầu tiên của Trang ha, khi Trang hỏi là giờ làm sao, tụi em thường chia tay như vậy đó, thì sao? Thì đương nhiên là không ổn chứ làm sao. Tại vì mọi câu chuyện đều quy về chỗ chia tay, trong khi đó cái nguyên nhân thuộc về bên nào mình còn chưa xác định, thì tại sao mình lại đi chia tay? Cho nên nếu như ngay từ đầu mà bạn chọn chia tay thì đó là một trong những cái tín hiệu cho thấy là chúng ta phải cẩn trọng lại cho những lần sau nha. Vậy thì khi nào mới chia tay? Khi cái nỗi sợ sex đó nó nằm trên cái mối quan hệ đó, nó nằm trên cái đối tượng đó, thì lúc này bạn đổi đối tượng. Có nghĩa là vốn dĩ bạn rất khỏe mạnh về tâm thần, bạn rất khỏe mạnh về hoạt động tình dục, bạn có những cái trải nghiệm tích cực về hoạt động tình dục, nhưng với riêng cái đối tác này, mà làm sao để check được cái điều đó? Thì mình check trên cái hành vi nỗi sợ, có nghĩa là cái cơ chế diễn biến nỗi sợ đấy. Ví dụ như Nam đi, Nam đã rất là xuất sắc khi mà Nam tự hỏi chính mình á, cho nên mới nói là cái bước mà tự vấn bản thân nó quan trọng. Nam tự hỏi chính mình rồi, ủa tại sao mình như vậy? Tại vì mỗi lần chuẩn bị lâm trận là mình có cảm giác mình đau cái cơ thể mình như một cái loại chấn thương. Thì khi mà Nam hiểu về điều đó, cái Nam mới nhận ra là như vậy thì vấn đề nằm ở cơ thể của mình, vậy mình đi tập gym chứ mình không có đổi đối tác, kiểu như vậy á. Rồi, nhưng mà đối tác đó có đổi hay chưa tôi không có biết. Rồi quay trở lại. Còn nếu như mà mình cũng làm đúng cái bài tập đó, mình cũng làm đúng cái việc là gọi là phát họa nỗi đau á, mà bạn luôn có một cái thông tin là vì cái anh đấy ảnh làm hành vi A nên bạn có cảm giác B, vì ảnh làm hành vi C nên dẫn đến cảm giác D, thì có nghĩa là lúc này cái đối tượng này có vấn đề nè. Cái đối tượng này trong mối quan hệ sex với bạn có vấn đề. Rồi chia tay không? Chưa nha, từ từ cởi mở. Tại vì nhiều khi anh cũng không biết nữa.
Nhiều khi đối tác cũng không biết là họ đã tạo ra cái điều đó cho bạn. Bạn phải nhớ, nếu như một cái câu chuyện tình của bạn là một câu chuyện tình vốn nó bình thường, tức là hai bạn có cảm xúc với nhau thật, chưa bàn tới câu chuyện về tình dục, thì hai bạn có cảm mến nhau, có yêu thương nhau, có muốn gắn bó với nhau, đúng không? Thì khi mà người ta yêu nhau, người ta chỉ muốn dành cái gì tốt nhất cho người yêu của mình thôi. Thì bây giờ khổ lắm là anh nghĩ cái đó là tốt. Trong cái kiến thức của anh nghĩ cái đó là tốt. Trong cái kiến thức của cổ nghĩ như vậy, có nghĩa là một cái sự cúc cung tận tụy, rất là mãn nguyện trong tình dục. Thì có điều là hai ngôn ngữ khác nhau. Nhưng mà nó không match với nhau. Thì bây giờ cởi mở đi. Có nghĩa là bước 1 là bạn đã hiểu chính mình rồi đó. Bước 1 là tự hỏi mình là mình dễ chịu không ta? Mình sao ta? Mình có vấn đề gì không ta, là bước 1, đúng không? Thì xong cái bước 1 mình nhận ra là không, mình có cái này là bởi vì những chuyện này, vậy là đối tác là cần phải được tác động rồi. Thì bày ra một cuộc nói chuyện, mời ngồi xuống, ăn miếng bánh, uống miếng nước, lột trái chuối đồ ra, nói chuyện với nhau. Còn bạn nói là nếu như mà em rủ nó nói chuyện mà không nói thì sao, thì chia tay. Tại vì không thiện chí. Một mối quan hệ không thể khỏe mạnh nếu như không thiện chí để giải quyết vấn đề. Mà theo kiểu né tránh thì nó không còn là chuyện tình dục đơn thuần nữa, mà nó còn là cả một cái câu chuyện là coi là có đồng vợ đồng chồng về sau hay không, chứ giỡn đâu. Nên người ta không muốn giải quyết thì thôi, dừng mối quan hệ đó lại. Còn nếu như mà bạn làm bước 1 á, bạn làm cái bước 1 bạn thấy là không có liên quan gì tới người đó, chỉ cần là tôi bị chạm vô vai là tự nhiên là tôi ớn lạnh, tôi cảm thấy sợ hãi, tôi co rút người tôi lại, thì có nghĩa là lúc này nó phải liên quan đến một cái trải nghiệm nào đó của bản thân. Vậy bây giờ mình sẽ phải xếp nhóm đó là trải nghiệm đó là đến từ một cái chấn thương thời thơ bé, trải nghiệm đó là đến từ một lần mình bị tấn công, hay trải nghiệm đó đến từ cái tình trạng cơ thể hiện giờ của mình là nó không có khỏe, hay là cái trải nghiệm đó là một cái trải nghiệm mà mình luôn có cảm giác là mình không hài lòng với cái cách đối xử của cái người này. Tức là lúc này không phải lỗi của người này, nhưng mà do mình, cái này là vẫn là anh ấy làm điều đó thì mình có cảm giác như vậy. Nhưng mà cái cảm giác đó của mình là cái cảm giác nó nhạy cảm quá mức, chứ không phải là vì anh ấy làm sai kiểu vậy. Thì vẫn là riêng nhóm này thì vẫn nói chuyện với bên kia để thông báo về tình hình, mà bên kia không có cái sự thay đổi thì ok, là mình cũng sẽ phải đổi đối tác. Còn những cái gạch đầu dòng ban nãy mình nói đó là ok, liên quan đến một trải nghiệm rất tồi tệ trong quá khứ, ABCD gì đó, hoặc là thì nó dễ nha, đoạn này vẫn còn dễ, là thì bây giờ mình sẽ phải có những cái bóc tách vấn đề dựa trên cái việc là đi trình bày với một cái người mà mình đủ thân cận. Hoặc là bạn nghe những chương trình như thế này, thực ra không có câu kéo, không có mồi chài gì ở đây, nhưng cái việc mà bạn bắt gặp được một cái tiếng nói đúng với vấn đề của mình, đó là một cách giải tỏa nha. Cho nên các bạn lưu ý về những cái thụ hưởng giải trí là nghe cái gì, xem cái gì, thì đôi khi nó cũng chính là cái cách để bạn tìm hiểu được chính mình. Nên nghe những chương trình này đi ha, nghe một cách rất là chính thống để mình thấy thì ra vấn đề của tôi là như vậy đó, mà vấn đề của tôi là như vậy đó thì có nghĩa là tôi hiểu về mình rồi. Thì đôi khi là bạn cũng không cần phải làm gì quá lớn lao đâu. Rồi dạng kế tiếp là dạng tệ nhất, mệt nhất chứ không phải là tệ nhất, hơi mất công, không nhận ra được nguyên nhân. Chị biết là rất tệ, chị biết là rất căng thẳng sau một cuộc làm tình, chị biết rằng là mình không hề chủ động, mình cũng không hề hưởng thụ được một cái gì hết, mà hỏi vì cái gì cũng không biết vì cái gì, cơ thể mình nó đang khỏe mạnh, chả có bị xâm hại bao giờ. Đi trị liệu. Thì đi trị liệu đi, tại vì đôi khi có những cái vùng ký ức của bạn nó đã bị khóa lại. Chúng ta phải hiểu là có những cái loại chấn thương nó rất là phức tạp, mà khi bạn trải qua nó thì ngay lập tức là não bộ của bạn nó block down cái vùng đó để nó như một cách để tự vệ thôi. Não bộ mình nó hoạt động theo cơ chế là giúp cho bản thân của mình tự vệ mà. Thì đôi khi đó những cái tín hiệu nó quá mức chịu đựng, nó vượt khỏi ngưỡng, thì đôi khi não bộ nó cũng sẽ block cái vùng đó lại, để bạn không nhớ. Nhưng cái hiệu ứng thì nó có, nên chúng ta vẫn bị cái hiệu ứng đó tác động. Nhưng mà hỏi tại sao thì tôi không nhớ được. Hay là tệ hơn nữa là có thể chấn thương hồi hải mã luôn, xóa luôn cái vùng ký ức đó luôn, kiểu như thế. Hoặc là có những sự việc nó diễn ra mà bạn không ghi nhận được trọn vẹn, bạn chỉ ghi nhận những cảm giác đau đớn thôi. Thì lúc này chúng ta cần một cái người có chuyên môn để họ có những cái liệu pháp đánh giá và họ giúp mình giải quyết được những cái vấn đề mà mình không tự nhận biết. Đó là những cách. Bên cạnh những cái điểm rất là nghiêm túc, nghiêm trọng. Ê khoan, biết là nãy giờ nói dài nhưng mà cho thêm ý này được không? Không nói ý này tức lắm. Không có ý này, tại vì cái ý này là cái ý mà rất hay nhận tin nhắn của sinh viên. Có một cái nỗi sợ mà cái chuyện giải quyết nó đơn giản khủng khiếp, đó là gì? Là dùm ơn có kiến thức. Là dùm ơn có kiến thức. Trời ơi, một đó là em sợ được không, muốn được hay không phải có kiến thức. Hai, em sợ có bầu, dạ có kiến thức phòng tránh thai. Có kiến thức phòng tránh thai. Mà nói nghe nè, không chỉ có bầu nha, còn bệnh nữa.
Nên là mà cũng không phải là vì chúng tôi đang ngồi đây với sự đồng hành của Durex mà tôi nói điều này. Dù không có Durex tôi vẫn phải nói điều này là các bạn giùm ơn hãy có kỹ năng và sự chủ động bảo vệ bản thân. Vấn đề không đơn thuần là Trần Văn Tinh trùng gặp Nguyễn Thị Trứng và chúng ta có cái đứa tên phôi thai, mà vấn đề nằm ở chỗ đó là bệnh, đó là những cái nguy cơ lây nhiễm, và nó ảnh hưởng một cách trực tiếp đến hoạt động học tập và làm việc của các bạn, rồi từ đó nó lại dẫn đến những cái sang chấn kế tiếp. Tại sao chúng ta có mà chúng ta không xài? Cho nên giùm ơn có kiến thức và hãy hiểu đúng về những cái liệu pháp bảo vệ bản thân một cách rất chính đáng. Được chưa? Hãy đi mua bao cao su với thần thái của một cái đứa mà đi mua mì gói á. Đừng có sợ. Hết rồi. Cái nết hơi kỳ đó. Cho vỗ tay một cái. Chưa có cái tập cởi mở nào mà khỏe như vậy mà ngồi mà như vậy luôn. Tại vì được có người làm cho hết tất cả công việc. Thì các bạn ơi, trong số những cái điểm những cái nỗi sợ mà nó khá là phổ biến thì có một cái nỗi sợ là sợ STI, sợ có thai, sợ HIV. Thì các bạn hãy có kiến thức về cái đó, hãy sử dụng bao cao su chính hãng để nó có được cái chất lượng tốt, giúp cho mình tránh được cái chuyện đấy. Và ngoài ra mình sẽ có những cái kiến thức về cái bệnh nào nó lây qua cách nào, hình thức lây ra sao, thì khi mà bạn hiểu được cái đó bạn phòng tránh được nó rất là dễ. Rồi nếu như mà bạn không hiểu bản thân mình là ai, muốn biết mình là ai thì hãy xem tập cởi mở với bác sĩ Phong. Chúng ta sẽ đi qua rất là nhiều những cái định nghĩa về giới tính. Rồi nếu mà các bạn có vấn đề về ngoại hình thì hãy xem tập cởi mở làm tình bật đèn hay tắt đèn. Chúng tôi nói rất nhiều về body issue. Còn nếu mà các bạn cảm thấy là mình không có sướng, cảm thấy là mình có quá nhiều vấn đề phải lo mà mình thấy mình không có được như trong phim xét, thì các bạn hãy coi cái tập cởi mở về tự sướng, về orgasm. Có rất là nhiều những cái vấn đề mà chúng tôi đã đi qua rất là tôi sâu. có mong phụ huynh coi cái suột này vậy trời. Tại vì cái người rất cần coi là phụ huynh lúng túng, phụ huynh không cần phải nói nhiều. Mở cái này lên cho con mình coi không? Đơn giản là coi hết 12 tập của season cũ là mọi người đã có một ế kiến thức luôn rồi đó. Dạ. Rồi vậy còn chúng ta còn những cái điểm trigger point, những cái nỗi sợ nào mà chúng ta có thể vẽ một cái đường hướng để cho khán giả coi, người ta gỡ rối người ta. Chị nghĩ là có một cái nỗi sợ mà nó thuộc cái nhóm hồi nãy chị nói mà nó không có vẽ nên hình dạng á, là cái nỗi sợ liên quan đến định kiến cá nhân á. Thực ra cái điều này á, nó thấy thì có vẻ nó đơn giản, tại vì những cái nỗi sợ đó nó không tạo ra những cái sang chấn theo kiểu là bị đau cơ hay là gào thét khóc lóc vật vã, nhưng mà nó để lại một cái sự bất an dai dẳng. Ví dụ như là bởi vì tôi được dạy như vậy cho nên sau một cái cuộc làm tình với chồng tôi như thế, cái tôi thấy tôi hư thân mất nết. Dạng thứ hai là tôi không dám làm như vậy vì cái sức mạnh của cái yếu tố định chuẩn phẩm hạnh nó vẫn rất là cao. Thì họ lại nơm nớp một nỗi lo sợ là chồng mình không có cực khoái và chồng mình có thể có bồ. Hiểu chỗ này không? Vậy tôi nghĩ đơn giản là họ đang chiến đấu với cái niềm tin của họ. Đúng rồi. Thế thì giải quyết câu chuyện này là gì? Giải quyết câu chuyện này nó khó lắm. Bởi vì sao? Bởi vì nó không phải là chấn thương tâm lý, mà nó cũng không phải là câu chuyện là mang tính gọi là thời điểm để nói rằng ăn cái này bổ rồi tập cái kia khỏe để giải quyết câu chuyện, mà nó liên quan đến cái việc là thay đổi nhận thức. Mà nhận thức mà một con người ta trưởng thành mấy chục tuổi, người ta có nhận thức rồi, để thay đổi điều đó nó không hề đơn giản. Nên là mình chỉ hy vọng rằng là thôi, mưa dầm thấm lâu. Trong những trường hợp này mình chỉ mong rằng là mọi giới, trong đó có chị em phụ nữ, cái việc mà chúng ta gia tăng cái chất lượng cuộc sống của mình dựa trên cái việc là hiểu thêm nhiều kiến thức, cởi mở với nhiều vấn đề. Nó không có đơn thuần là cái câu chuyện là để mình phục tùng một ai đó trong một cái mối quan hệ tình dục, mà cái quan trọng là bạn tìm thấy niềm tin về chính mình và bạn hài lòng với mọi hành động của mình, bởi vì mình hiểu rằng là mình đã làm đúng. Vậy thôi. Cái này nó mơ hồ nhưng mà thực ra nó quan trọng, nên là mình chỉ hy vọng là các bạn hãy hiểu, gọi là mình cởi mở từ trong nhận thức của mình, để mình hiểu đúng về vấn đề một cách có kiến thức, một cách chính xác, và đặc biệt là mình có một cái tinh thần thực sự gọi là cởi mở với đối phương để mình có thể cùng nhau nói chuyện. Bởi vì sao? Bởi vì nó sẽ có thêm một câu chuyện nữa là rõ ràng là nó sẽ có cái sự không cùng tần số trong quan hệ sex giữa hai người là có. Ví dụ như với một vài mối quan hệ người ta hay tuyên ngôn vậy nè các bạn, là ở với nhau là vì cái nghĩa, hoặc là gắn bó với nhau trong cuộc tình này là bởi vì thấy đối phương quá tốt, nhưng mà họ thực sự đã không có hài lòng với nhau
trong cái hoạt động tình dục. Thế thì mình rất là mong rằng nếu như các bạn đã tuyên ngôn rằng các bạn yêu nhau, đúng không? Các bạn đã tuyên ngôn rằng mối quan hệ này người bên kia quá tốt, và mình cũng rất là muốn được đồng hành với người bên này. Vậy thì không có cái sự đồng hành nào mà chúng ta không cùng nhau xây dựng hết. Vậy thì mình set up lại mục tiêu đi. Mục tiêu ở đây là mục tiêu về cái điểm giao thoa. Có nghĩa là ok, anh lùn xuống một tí, em ráng lên một chút, hoặc là em giảm cái này một tí, anh gia tăng cái kia tiếp, hoặc là cả hai cùng nhau dẫn nhau đi học, hoặc là cùng nhau thay đổi hành vi để chúng ta ok cố gọi là tận nhân lực đó, thì cái mức độ hưởng thụ nó cao nhất có thể là nó không cao như một cái con số hoàn mỹ, nhưng chỉ ít rằng đó là thành tựu cho cái sự cố gắng của cả hai bên thì nó mới thực sự là yêu nhau. Thì mà điều này nó chỉ có khi cởi mở trò chuyện thôi, chứ còn không thì làm sao mà dò được trong im lặng trời. Với lại cái gì mà nó có hai, với ngay cả ví dụ như là gương mặt của mọi người hay là cái trên cơ thể của mình đi, đúng không? 9-1-10 á. Đúng rồi, không bao giờ giống nhau y đúc cả. Và như hồi nãy chị Tô Nha mới nói á, thì trong cái việc mà tụi mình tận hưởng tình dục với nhau á mọi người, đó là sự kết hợp với cái việc là sở thích về tình dục như thế nào, tần suất ra sao, và cuối cùng là cái ngôn ngữ của tình dục, ngôn ngữ của sự khoái cảm và khiêu khích. Nó là sự kết hợp của 3 yếu tố này lận, cho nên là thành ra chúng ta sẽ không thể nào chỉ mang một trong 3 yếu tố ra để bảo rằng là chúng ta không hợp nhau. Và cái việc đầu tiên các bạn nên làm luôn đó là hãy trang bị cho chính mình rằng là mình là ai trong cái câu chuyện tình dục, dựa trên đi tìm ra 3 cái ý đó của chính mình. Bởi vì có thể rằng bạn sẽ thay đổi người yêu, partner của các bạn đi, nhưng mà các bạn cũng rất là khó để thay đổi bản thân của mình mà, đúng không? Cho nên là hãy hiểu mình là ai trước, và sau đó ngay cả cái người đối phương, cái người partner của các bạn, họ cũng hiểu họ là ai, thì chúng ta sẽ tìm ra những cái điểm chung trong những cái ngôn ngữ của sự khiêu khích, ngôn ngữ tình dục, những cái tần suất và ngay cả những cái sở thích, để làm sao mà tụi mình có thể gặp nhau được ở giữa, đúng không mọi người? Mà mình đang nói chuyện rất là với một cái tâm thế là những cái bạn khán giả, những người mà đang có vấn đề á, các bạn tự chủ động đi tìm hiểu về nó, nhưng mà rủi như né tránh nỗi sợ làm sao? Có. Chết rồi, bữa nay cái chương trình này nó dài quá rồi. Nhưng mà có một cái chuyện còn phải ghê hơn nỗi sợ nữa, đó là gì? Là né cái nỗi sợ. Đó. Nghĩa là gì nè? Nghĩa là nó nằm ở cái bước đó là tôi biết là tôi không có dễ chịu, tôi biết là tôi đau đớn, tôi biết là tôi bất an, tôi biết là trong cái tương tác với cái người này là tôi cảm thấy rất toxic, nhưng tôi vẫn không nghĩ là mình đang sợ sex. Hiểu không? Mà nó được quy về hàng loạt những cái vấn đề khác, ví dụ như là ABCD gì đó đại loại vậy, nhưng mà mọi người vẫn không thừa nhận rằng đó là một chứng sợ sex, và mọi người từ chối can thiệp, từ chối trị liệu, và họ cho rằng là nó liên quan đến câu chuyện là vì tôi không tốt, hoặc là vì tôi này kia nọ. Có nghĩa là biểu hiện là đầy đủ nhưng lại không chấp nhận rằng biểu hiện đó là của một cái chứng sợ sex. Thì mình nghĩ đây là một cái đoạn kết quá đẹp nè. Bởi vì sao? Bởi vì khi chúng tôi nói quá trời nhiều về cái đoạn sợ, nhưng mà nếu các bạn không chịu thừa nhận nỗi sợ thì câu chuyện nãy giờ vô nghĩa. Đúng không? Các bạn không nói các bạn sợ thì các bạn đâu có tự ngồi xuống hỏi bản thân, tự phân tích vấn đề, đi tìm một cái giải pháp nào đó. Cho nên mình chỉ muốn hy vọng rằng là ví dụ như bạn nhận ra các biểu hiện về sợ sex và bạn dám thừa nhận rằng mình sợ, nó cũng không có phải là câu chuyện gì ghê gớm hết. Đừng cho rằng là khi chúng ta gặp một cái chướng ngại tâm lý là một cái chuyện gì đó thấy ghê. Đây là một cái thử thách cho giới tâm lý tại Việt Nam và một số nước, bởi vì nó đã bị hiểu lầm quá nhiều về những khó khăn tâm lý với những cái chứng mà cộng đồng bình dân. Người ta hay dùng một cái từ dễ hiểu phổ quát trong cộng đồng là con đó nó bị khùng á, thằng đó nó bị điên á, mày bị tâm thần hả. Những cái từ này á, nó làm cho con người ta cảm thấy người ta tồi tệ. Nhưng mà bạn biết không, và từ đó các bạn từ chối can thiệp tâm lý, các bạn từ chối trị liệu, các bạn từ chối gặp một nhà tham vấn, các bạn từ chối một cái cuộc giúp đỡ về mặt tâm lý, vì bạn sợ người ta nói bạn khùng, bạn điên. Nhưng mà bạn phải hiểu rằng là móng tay các bạn còn làm nail mỗi tháng mà. Tôi nghĩ mà tôi tức á, tôi nghĩ chỗ này mà tôi tức á, trong cái nết tôi kỳ quá, may mà tôi đi dạy nha các bạn. Tôi mà không đi dạy chắc nết tôi tới nóc. Nhưng mà tôi tức nè. Có phải các bạn làm nail mỗi tháng không? Các bạn ngồi, các bạn dũa, các bạn cắt vào móng tay, các bạn đó gớm không? Vậy tại sao cái tâm hồn mình nó quan trọng vậy mà mình không chăm sóc vậy mọi người? Và mình đi gặp một cái người mà dũa lại nó nên mà dũa là cái nết. Đúng rồi. Nên là chốt lại một điều là mình rất cảm ơn cái đề cập của Nam, đó là các bạn đừng né tránh là tao không có sợ. Không, hãy thành thật với bản thân, với những trải nghiệm tình dục của mình để coi là thực sự cái vướng mắc của mình nó có không. Và nếu như nó có thì bạn hoàn toàn hãy ở trong một tâm thế sẵn sàng là mình có phải là sợ sex không ta, để mình đi xử lý nó nha.
Câu này giống như là không chỉ là đẹp bên ngoài mà hãy đẹp cả bên trong nữa, đúng không ạ? Và trong cái chuyện mà đẹp bên ngoài đẹp bên trong thì vậy đi, nếu mà muốn cảm thấy an toàn về mặt tâm lý thì nãy giờ chúng ta đi qua rất là nhiều câu chuyện rồi, rất nhiều bí quyết. Còn nếu mà muốn cảm thấy an toàn về mặt thân thể đi, về mặt sức khỏe đi, thì chúng ta phải hiểu, ví dụ như xài bao cao su để tránh thai, tránh STI. Ví dụ mà các bạn sợ HIV, các bạn lo lắng về HIV thì các bạn có thể dùng các biện pháp như uống PrEP, hoặc là nếu đã từng có quan hệ tình dục không an toàn và các bạn nghi ngờ mình bị phơi nhiễm thì ngay lập tức hãy đi tìm hiểu cái nơi gần nhất để có thể cung cấp cho các bạn thuốc PrEP, uống trong vòng 72 giờ đổ lại. Thì những cái điều này là chúng tôi nhắc đi nhắc lại liên tục, bởi vì chúng tôi luôn muốn các bạn, trước tiên chúng ta lên giường với nhau thì chúng ta phải an toàn và chúng ta phải có cái sự chủ động cho cái sự an toàn của chính mình về mặt thân thể. Đọc thêm một tí xíu nữa đi mọi người tại vì những cái kiến thức về STI bây giờ rất là dễ để kiếm được luôn. Trước khi mà mình sợ nó thì mình cũng phải biết nó là gì để sợ, đúng không? Quá là dễ luôn đó. Không, thường người ta sợ vì người ta không biết nó là cái gì. Thì đó, thành ra là hãy biết nó là cái gì để đừng có sợ. Thực ra thì trước tiên là mình rất là cảm ơn ekip đã đặt để mình vô cái ghế này, và ở hiện trường lúc này cái ghế này là cái ghế có ánh sáng đẹp nhất. Cảm ơn các bạn vì điều đó. Cảm ơn vì một cơ hội được chia sẻ một cách cởi mở với các bạn. Mình rất hy vọng rằng hiện giờ đang ngồi phía trước màn hình hoặc là đang nghe câu chuyện này có những bậc phụ huynh, mình rất là mong chờ điều đó. Và nếu như không có phụ huynh thì một cái tip nhỏ cho các bạn để mình có thể tạm biệt là hãy cố gắng bằng một cách vô tình nhưng rất hữu ý, hãy mở cái này cho phụ huynh coi. Nếu như phụ huynh của các bạn là người chưa cởi mở ha, và hãy hiểu rằng họ chưa cởi mở vì họ có nhiều vấn đề của họ chứ không phải là vì họ không thương con cái nha. Và cuối cùng đó là vẫn không đi ngoài cái tinh thần của sự cởi mở đâu. Bởi vì nếu như mà bạn không dám trải lòng ra, bạn không dám đối diện với vấn đề, bạn không thành thật với chính mình và bạn không có những cái đàm thoại, không có những cái đối thoại với đối phương thì chúng ta không tìm ra được cách giải quyết của vấn đề. Hy vọng rằng là với câu chuyện ngày hôm nay các bạn đón nhận nó trên tinh thần, trước tiên là đó là tinh thần khoa học, và cái thứ hai đó là hãy hiểu về câu chuyện này để chúng ta sống một cách hạnh phúc và tử tế hơn, chứ không phải là chúng ta nhìn câu chuyện này theo kiểu là tôi là một cái người cần được thụ hưởng cái điều đó. Vẫn là một tinh thần sống tử tế với nhau, bởi vì đây là hoạt động mà bạn không thể làm một mình được, trừ khi bạn thủ dâm thôi, nói thiệt luôn á. Vậy thì bây giờ bạn muốn có một cuộc sống hạnh phúc thì bạn phải hiểu để còn đối tác của mình nữa nha. Hay quá. Trời ơi. Còn với Trang thì chắc là sẽ nói đi nói lại một chuyện thôi, đó là hãy dành thời gian để sống với lại bản thân của mình, tức là mình hãy dành thời gian cho chính mình nhiều hơn nha mọi người. Bây giờ một ngày tụi mình đã dành rất là nhiều thời gian trên mạng xã hội nè, đi làm nè hay đi học nè, thì cũng đừng quên bản thân của mình. Ở bên ngoài có thể rất là đẹp luôn nhưng mà bên trong mình móc meo thì nó khổ lắm mọi người, thiệt luôn á. Tại đến lúc mà mọi người chết đi là cái bên trong này nè nó đi theo mọi người á, chứ mấy cái móng tay móng giò này nó ở lại hết mà. Đó, ok, cảm ơn mọi người rất là nhiều đã xem hết tập nỗi sợ sex của Cởi Mở season 2 cùng với lại chị Tô nha. Và mong là sẽ gặp lại mọi người ở những tập sau của Cởi Mở season 2. Và nếu mà mọi người rất là thích chị Tô nha thì cũng đừng quên comment ở dưới đây nha, để tụi mình mời lại. Rồi, cảm ơn mọi người và hẹn mọi người vào tập sau.